là màng nhựa cao cấp, nó rất là chắc chắn. Ở đây là tem của vỏ máy khoan. Bây giờ mình sẽ mở cho các bạn xem. Máy khoan này, một bộ khoan của nó gồm 100 món các bạn. Đầu tiên chúng ta sẽ thấy đó là một cuốn sách hướng dẫn sử dụng, một phiếu hành đi kèm của hãng. Đây là những linh kiện phụ kiện của máy, gồm có dao, búa, kéo, đổ khoan, máy khoan. Bộ máy khoan này các bạn sử dụng cho gia đình rất là tiện lợi. Đây là máy khoan chúng ta sẽ có hai chức năng, khoan sắt hay là khoan bê tông. Đầu khoan của nó là đầu khoan 13 ly, và nó có tem chống hàng giả, tem in dịch nổi các bạn. Máy khoan này được xài dòng điện 220V, tần số nó là 50 đến 60 Hz, công suất của nó là 500 đến 150W, tốc độ ngàn vòng nó là 2800 vòng trên phút. Máy này được sản xuất tại Trung Quốc nha, bên China. Đây công tắc đảo chiều của nó. Bộ khoan này nó sẽ có đủ 100 món cho các bạn. Thì mình đã vừa giới thiệu cho các bạn về dòng bộ khoan động lực của Ford GSP 550. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.